Kinh Triệu là nhà ngục tiếng tăm lừng lẫy ở kinh thành. Từ lúc Lương Khánh trưởng quản đến nay, nhà ngục càng ngày càng trở nên tanh tưởi đẫm máu. Tư Tốt dùng sức đẩy nàng vào một căn phòng u tối mục nát. Bắt đầu từ hôm nay, nàng phải tiếp xúc với kẻ thù giết huynh. Nói cách khác, nàng đang ở rất gần Lương Khánh. Đây là điều duy nhất khiến Giang Tiểu Lâu cảm thấy hưng phấn. Thứ mà Tiêu Quan Tuyết chờ đợi là dáng vẻ hèn mọn khuất nhục của nàng. Hắn muốn đạp nàng ở dưới chân, hung hăng trà sát. Nhưng ngay cả chết nàng còn không sợ, sao lại sợ chút cực khổ này? Không ai có thể thắng mãi, thế lực Tiêu Quan Tuyết quá mức khổng lồ, tâm tư lại hết sức gian xảo. Đây không phải là thất bại, chỉ là một lần thử thách. Ván cược này nàng nhất định phải thắng, nếu thua, chờ đợi nàng chỉ có một con đường chết. Người nhìn đi, tất cả hình cụ trong này đều phát minh của Kinh Triệu Doãn. Bọn ta dùng tiết côn sắc bén, đâm thấu vào trong ngực, treo lên cây gỗ thị chúng. Nếu phạm nhân muốn tự sát, chúng ta sẽ lột trần rồi đặt lên ván gỗ, dùng đao nhọn xuyên qua quai xanh. Đó gọi là đồng lạc. Phàm là nữ phạm nhân không chịu cung khai sẽ bị đưa lên bếp lò này để nướng chín. Bên cạnh gọi là thiết lăn, nặng đến 1000 cân. Chỉ cần treo lên bên hông ngươi, bất kể ngươi được tạo ra từ cái gì cũng phải đứt làm 2 đoạn. Nữ Tư Tốt mang theo ý cười nham hiểm, chờ đợi Giang Tiểu Lâu sợ hãi đến run rẩy. Ngờ đâu nàng lại rất hưng phấn. Cái dương sắt lớn như vậy dùng để làm gì? Cũng có thể nướng sao? Tư Tốt có chút giật mình, sắc mặt trầm xuống. Người bị nhốt ở bên trong chỉ có đầu ló ra ngoài, một cái búa lớn đập xuống. Ngươi nói sẽ như thế nào? Nhất định óc sẽ vỡ toang. Lương đại nhân đúng là có thiên phú. Giang Tiểu Lâu không tiếc lời khen ngợi. Tư Tốt giận đến cắn răng, cố ý đưa nàng tới xem các nữ tù bị tra tấn. Lương Khánh xác thực là một nhân tài. Bên trong nhà ngục thủ đoạn tra tấn vô cùng đa dạng, tiếng gào khóc tuyệt vọng, máu tươi vung vẩy khắp nơi, không khác gì địa ngục trần gian. Dùng chút thủ đoạn này để hù dọa nàng sao? Khóe môi Giang Tiểu Lâu mang ý cười trào phúng. Lương Khánh cũng quá khinh thường nàng. Sự hưng phấn của Giang Tiểu Lâu khiến cho Tư Tốt vô cùng khó chịu, hậm hực đưa nàng đến phòng thẩm vấn. Quan chủ thẩm là thuộc hạ của Lương Khánh. Nghiêm Phượng Nhã muốn dùng những thủ đoạn tra tấn để hù dọa nàng, khiến nàng phải ngoan ngoãn nhận tội. Nhưng nàng chỉ khẽ mỉm cười, không hề che giấu vẻ tiếc hận. Đại nhân, ta từng chịu qua rất nhiều cực hình, từ trên xuống dưới xương cốt đều đứt đoạn, lục phủ ngũ tạng đều trọng thương. Đại phu nói ta sống không được mấy năm, giống như một kẻ nửa tàn phế. Những hình phạt ngài nói dĩ nhiên đều có thể thử, chỉ sợ ngài chưa kịp lấy khẩu cung thì ta đã chết. Hắn sống trong nhà lao đã lâu, thủ đoạn vô cùng độc ác. Một nữ tử yếu ớt như Giang Tiểu Lâu chỉ cần không quá nửa canh giờ là có thể bắt nàng phải nghe lời. Nhưng nếu Từ Hi Hầu muốn giết một người thì đã trực tiếp ra tay, đưa nàng đến đây vì muốn nàng thuần phục. Nếu để nàng chết, hắn lấy gì để bồi? Quan trọng là nàng có quan hệ gì với Tiêu Quan Tuyết? Nữ tử này không những xinh đẹp, khí chất lại vô cùng cao quý. Nàng đứng giữa nhà giam mà thần thái ung dung nhàn nhã như đang đứng trên phượng đài. Đây là nơi nào chứ? Nàng lại không hề sợ hãi. Lông mày hắn rúm lại. Muốn đánh thì đánh, tốt nhất nên đánh chết. Tuyệt đối đừng chừa lại chút hơi tàn. Sẵn tiện nói cho Tiêu Quan Tuyết, người và súc sinh khác nhau. Không được là không được, ta thà chết cũng không khuất phục hắn. Giang Tiểu Lâu cố tình nói lời ẩn ý, khiến hắn nảy sinh nghi ngờ. Nghiêm Phượng Nhã càng nghĩ càng thấy không ổn. Nữ tử trẻ tuổi xinh đẹp như vậy, cá tính lại hung hăng. Không lẽ nàng có quan hệ đặc biệt với Từ Hi Hầu? Nàng còn nói không được là không được. Không lẽ Hầu gia muốn chiếm đoạt nàng? Hầu gia thân phận cao quý, nữ nhân quỳ dưới gối nhiều vô kể, sao lại đối đãi đặc biệt với nàng như vậy? Hầu phủ cũng có nhà lao, sao Hầu gia lại đưa nàng đến đây? Nàng nói đã từng chịu rất nhiều hình phạt, không lẽ chính là Từ Hi Hầu đã hết cách mới phải đưa nàng nhét vào tay của hắn? Hầu gia còn dặn dò không được để nàng chết. Hai người này có mưu nị hay là do hắn cả nghĩ? Hắn bực bội ra ngoài gặp một ai đó, sau khi trở về lần gán tội mưu nghịch cho Giang gia. Mưu nghịch? Đúng là đồ trắng thay đen, thật giả lẫn lộn. Giang gia xưa nay chỉ là thương nhân, không can thiệp triều chính. Mưu nghịch, quả thật là quá buồn cười. Giang gia chẳng qua chỉ là thương hộ, làm sao dám mưu phản? Nếu ngươi có bằng chứng, có thể giết ta rồi tịch thu gia sản. Nhưng nếu không có, thì đừng vọng tưởng lấy được chứng cứ từ miệng ta. Ngươi vẫn không biết đây là nơi nào sao? Kiên nhẫn của ta có hạn. Sắc mặt Nghiêm Phượng Nhã trở nên dữ tợn. Cho dù Giang gia thật sự có mưu phản, thì cũng phải có nhân chứng vật chứng. Nếu như không có, dù cho ngươi giam ta 10 năm, 20 năm, thậm chí là 100 năm, cũng không giả tạo ra chứng cứ được. Về mặt Giang Tiểu Lâu xuất hiện tia trào phúng không kiềm chế được. Hắn theo bản năng liếc nhìn về phía cửa. Giang Tiểu Lâu mơ hồ đoán được cuộc thẩm vấn này có người đang nghe lén. Có kẻ đang trăm phương ngàn kế ép nàng thừa nhận Giang gia mưu phản. Nhưng Giang gia chỉ còn lại một mình nàng, gán cho nàng tội danh này là có ý gì? Không lẽ Kinh Triệu Doãn nhận lợi lộc gì từ Tần gia? Không, sẽ không.
Nàng đã là người không còn giá trị lợi dụng, Tần gia sẽ không lãng phí tâm tư thế này. Vậy thì là lý do gì? Nghiêm Phượng Nhã bước vào một căn phòng tối. Lương đại nhân, thuộc hạ bất tài, cam nguyện lĩnh phạt. Thật ra trong lòng hắn rất khó hiểu, tại sao Lương đại nhân muốn buộc Giang Tiểu Lâu nhận tội mưu phản. Giang gia chỉ còn lại một mình nàng, căn bản không tạo ra được sóng gió gì, tội danh này thì có ý nghĩa gì chứ? Người đã giao cho ngươi, muốn hỏi kiểu gì cũng là chuyện của ngươi. Giang gia đều là bọn cứng đầu, cho dù ngươi hành hạ đến chết cũng không có kết quả. Không lẽ không còn cách nào khác sao? Làm thủ hạ của Lương Khánh là chuyện không dễ dàng, một câu nói sai đều có thể dẫn đến hậu quả đầu lìa khỏi cổ. Muốn ép một người nhận tội, dĩ nhiên Nghiêm Phượng Nhã có trăm ngàn cách, nhưng tình huống này quá đặc biệt. Hỏi không được, Lương Khánh không tha cho hắn. Bức tử, hắn cũng không thoát khỏi tay hầu gia. Hắn cắn răng nhốt Giang Tiểu Lâu vào thủy lao. Cách này vừa không giết người, vừa không để lại vết thương, chỉ khiến người ta sống không bằng chết. Dù sao cũng chỉ là một nữ nhân, cho dù cái miệng có làm bằng sắt thì cũng phải nhả ra. Thủy lao của Ngục Kinh Triệu ở ngay khu vực trung tâm dưới lòng đất, mặt nước truyền đến từng trận hôi thối, khiến người khác buồn nôn. Từ Tốt dùng giọng điệu bố thí. Đại nhân nói, chỉ cần ngươi nhận tội, sẽ tha cho ngươi đi ra ngoài. Giang Tiểu Lâu bình tĩnh trả lời, không có tội thì làm sao phải nhận. Lời của nàng hoàn toàn làm Tư Tốt nổi giận, mạnh mẽ đẩy nàng ngã xuống nước. Không gian này tối đa chỉ chứa được một người, đứng không được, ngồi cũng không xong, chỉ có thể miễn cưỡng ngồi xổm. Trong thủy lao tanh tưởi vô cùng, nàng cố gắng cuộn tròn thân mình, đầu dựa vào đầu gối nhắm mắt lại. Chỉ một lát sau chân nàng như nhũn ra, thân thể tê tái, đừng nói là duỗi thẳng người, ngay cả một tư thế thoải mái cũng không thể. Chỉ cần người ở phía trên mở công tắc, thủy lao nhỏ hẹp này sẽ bị nhấn chìm, khi đó nàng chắc chắn phải chết. Nhưng nếu đối phương muốn tính mạng của nàng, không cần thiết phải tốn nhiều công sức như vậy. Mục đích của chúng là ép nàng nhận tội. Nhưng nhận tội không phải là mục tiêu cuối cùng, nhất định còn có hậu chiêu. Mỗi một khoảng thời gian, Tư Tốt sẽ lặp lại thẩm vấn. Sau 2-3 lần thất bại, thời gian thẩm vấn ngày càng cách xa. Tư Tốt chưa từng gặp nữ nhân nào cuột cường như nàng. Đây là cơ hội cuối cùng, nếu ngươi còn cứng đầu thì phải ở lại đây cả đêm. Đương nhiên ngươi sẽ không chết, nhưng khó tránh khỏi trở thành phế nhân. Giang Tiểu Lâu nhắm mắt lại không nói một lời, thừa nhận Giang gia mưu phản, không đời nào. Thân nhân của nàng đã chết, nhưng Giang gia ở Liêu Châu vẫn còn không ít họ hàng, thừa nhận chẳng khác nào để họ vào con đường chết. Nàng gần như muốn ngất đi, nhưng đầu óc vẫn duy trì tỉnh táo. Giang Tiểu Lâu nhạy bén phát hiện ra Lương Khánh đang sợ hãi, hắn sợ Tiêu Quan Tuyết. Ngày nào Tiêu Quan Tuyết còn đang chờ nàng thuần phục, thì ngày đó Lương Khánh còn không dám để cho nàng chết. Nhưng thân thể nàng quá yếu ớt, đối phương chỉ có thể dùng cách này để đối phó nàng. Nếu nàng vẫn giữ im lặng, bọn họ căn bản không làm được gì. Nhưng mà loại chờ đợi này vô cùng tuyệt vọng, không phải ai cũng có thể chịu được. Trên đầu chữ nhẫn có một cây đao, chỉ cần nhẫn đến khi cây đao này sắc bén, nàng sẽ mạnh mẽ đâm nó vào tim kẻ thù. Nàng hết lần này đến lần khác tự nói với mình, nhẫn nại, mài đao, cho đến khi hai hàm răng cắn chặt, lòng bàn tay chảy máu. Thời gian càng lúc càng dài, càng lúc càng chậm, ngoại trừ tiếng tim đập, nàng không nghe thấy bất kỳ âm thanh gì, không nhìn thấy bất cứ thứ gì, chỉ vô thức lặp lại hai chữ nhẫn nại. Nàng đang chờ đối phương vứt bỏ vũ khí đầu hàng. Đây không phải chỉ là kiếp nạn của nàng, mà còn là cơ hội lấy mạng của Lương Khánh. Trước khi đó nàng sẽ không chết, không thể chết, cũng không được chết. Cuối cùng âm thanh tức giận của Tư Tốt vang lên, kéo lên. Tư Tốt tức giận đẩy nàng một cái, Giang Tiểu Lâu lảo đảo, từng khớp xương của nàng dường như muốn đứt rời ra từng khúc, không có cách nào hình dung được loại đau đớn này. Mỗi một bước đi dường như có người dùng dao sắc đâm vào lòng bàn chân, ngứa ngáy đau đớn từng trận thấu vào tim. Cả người nàng lạnh như băng, đau muốn ngất đi, nhưng nàng vẫn cố gắng đi lại, nếu không hai chân sẽ coi như tàn phế. Thủ đoạn của đối phương vô cùng tàn nhẫn, có lẽ cơ thể nàng không thể nào chịu đựng thêm được nữa. Sáng hôm sau, da của nàng đã không cảm giác được nhiệt độ, móng tay chuyển màu xanh tím, hai chân đã sưng lên rất to, vết thương trên người bị nứt vảy, rất có thể sẽ nhiễm trùng hoại tử. Nhưng cho dù là như vậy, nàng cũng tuyệt đối không thừa nhận tội danh vô cớ này. Nàng còn chưa nghĩ ra lý do chúng muốn gán tội danh mưu phản cho Giang gia. Chuyện này đối với Lương Khánh có gì tốt, hay là ý của Từ Y Hầu? Giang Thừa Phong năm đó có rất nhiều tiền, điền sản dài khắp thiên hạ, là phú hào chân chính, chỉ gả con gái đã cho đến 10 vạn lượng đồ cưới. Hắn đem phần lớn tài sản truyền lại cho con trai, ngoại trừ những điền trang cửa hàng mà chúng ta đã tịch thu, không lẽ không còn tài sản bí mật nào sao? Trên mặt thư sinh của Lương Khánh là nụ cười hết sức nham hiểm. Nghiêm Phượng Nhã nghiêm túc lĩnh ngộ, thuộc hạ sẽ khiến giao ra tất cả. Tư Tốt đưa một nữ phạm nhân đến giam cùng Giang Tiểu Lâu. Nữ tử này khoảng 20 tuổi, mày rậm mắt to, quần áo lam lũ. Những người bị biệt giam thường rất sợ cô đơn,
đặc biệt là những người bị giam giữ một mình trong khoảng thời gian dài. Nhưng Giang Tiểu Lâu chỉ nhìn nàng một chút, hết sức chuyên chú hoạt động khớp xương, không hề để ý đến sự tồn tại của nàng. Thu Hà lặng lẽ tới gần, dùng mọi cách hỏi han an ủi, còn lén đưa đồ ăn cho nàng. Nếu là người khác sẽ vô cùng cảm kích, nhưng Giang Tiểu Lâu làm như không hề nghe thấy. Qua hơn 2 canh giờ, Giang Tiểu Lâu vẫn không hề nói một câu nào. Thu Hà không nhịn được nữa. Nhà ta mở cửa hàng tơ lụa bởi vì một chuyện nhỏ mà đắc tội Lương Khánh. Sau khi cha ta bị đánh chết, ta không cam lòng, khắp nơi cáo trạng, còn muốn treo cổ từ từ trước cửa kinh Triệu Doãn. Lương Khánh liền đem ta nhốt vào đây. Ta hận chết hắn. Loại cầu quan này sẽ không được chết tử thế. Nàng vừa nói vừa nghiến răng nghiến lợi nguyền rủa. Giang Tiểu Lâu nghe đến đó mới hứng thú nhìn người này một chút. Nàng nhướng mắt lên, đôi mắt đen nhánh nhìn về đối phương. Hoa cẩm đã tới chưa? Năm nay chắc là giá tăng cao lắm. Đúng rồi, vô cùng đắt đỏ. Nếu không phải nữ quyến của gia đình quyền quý, nhà ta cũng sẽ không bán. Cách nói chuyện vô cùng lão luyện, giống như thật sự là xuất thân từ cửa hàng tơ lụa. Giang Tiểu Lâu cười gằn. Năm nay cây bông ở Hoa Châu đạt sản lượng rất tốt. Hoa cẩm cũng được cung cấp rất nhiều. Ngay cả cô nương của Quốc sắc Thiên Hương cũng biết, nếu là cửa hàng tơ lụa thì làm sao lại không rõ. Thu Hà xanh xao vàng vọt, gầy trơ cả xương, vừa nhìn đã biết phải sống trong hoàn cảnh âm u ẩm ướt một thời gian dài, không giống người vừa bị bắt. Gạt nàng một cách bình tĩnh trơ tráo như vậy, nhất định là có người sắp xếp nàng vào đây, mang theo một mục đích không thể cho người biết. Thu Hà không phát hiện Giang Tiểu Lâu đã nghi ngờ mình, còn một lòng một dạ muốn moi thông tin của nàng. Trong nhà ngươi nhất định rất có tiền, ngươi bị bắt giam, người nhà sẽ mang tiền đến chuộc chứ. Chỉ cần ngươi giao tiền thì tội gì cũng có thể thoát. Trong đầu Giang Tiểu Lâu lóe qua một ý nghĩ, đôi mắt sáng lên một chút. Chú ý này không tệ, trước kia Giang gia có rất nhiều tiền. Đáng tiếc sau khi phụ thân và đại ca mất đi, gia nô trong nhà trộm hết tài sản, bây giờ thì không còn gì nữa. Thu Hà vội vã, không thể nào, lạc đà gầy còn lớn hơn ngựa. Giang gia năm xưa gia tài bạc triệu, sao lại hoàn toàn không còn gì hết? Giang Tiểu Lâu không nói lời nào, đôi mắt lạnh lẽo. Thân phận của nàng vẫn được giữ kín như bưng. Nữ nhân này lại biết rõ như vậy, mọi nghi vấn đã trở nên sáng tỏ. Lương Khánh trăm phương ngàn kế ép nàng nhận tội mưu phản, sau đó lừa nàng dùng tiền đến chuộc. Tội mưu nghịch không được ân xá. Đến khi đó Lương Khánh không cần phải thực hiện lời hứa thả nàng, mà ngược lại, bọn chúng sẽ dùng lời khai đó đẩy nàng vào chỗ chết. Nàng sẽ mất đi toàn bộ tiền bạc, cũng không nhận được tự do. Qua nhiều năm như vậy, đã có rất nhiều người trúng gian kế của Lương Khánh. Rõ ràng Lương Khánh đang hoài nghi Giang gia còn cất giấu lượng lớn tài sản. Phụ thân hy vọng nàng vẫn duy trì được cuộc sống giàu sang phú quý, cho nên của hồi môn của nàng vô cùng phong phú. Theo luật pháp Đại Chu, của hồi môn là tài sản riêng của nữ nhân, bất cứ ai cũng không được động vào. Đáng tiếc nàng quá ngốc, dính phải bẫy của Tần gia. Những chuyện này Lương Khánh không thể không biết. Hắn hùng hổ như vậy không phải vì của hồi môn đã bị Tần gia gạt đi, mà là vì số tài sản đại ca được thừa kế. Nhưng đại ca chết, tài sản khắp nơi đều bị quan phủ lấy đi nhập khố. Lương Khánh nghi ngờ trước khi đại ca chết, đại ca còn bí mật giấu đi một số tiền lớn. Đầu tiên là đẩy nàng vào tuyệt cảnh, lại cho người đến dụ dỗ nàng. Quả thật là một ác quan lão luyện. Được lắm. Mặc kệ Thu Hà nói gì, Giang Tiểu Lâu chỉ chăm chú nhìn con nhện nhỏ đang giăng tơ lập bẫy bắt mồi, rồi ăn vào bụng, thẳng thắn dứt khoát, như nước chảy mây trôi. Trong nhã thất, một nam tử mặc áo tím cười nhẹ nhàng nhìn nàng. Mấy ngày này, sống thế nào? Giang Tiểu Lâu dáng vẻ hờ hững. Hầu gia thấu hiểu lòng người như vậy, đặc biệt đưa ta đến chỗ này, Tiểu Lâu dĩ nhiên là sống vô cùng tốt. Một mỹ nhân được nuông chiều từ bé, lại lưu lạc đến Thanh Lâu, rồi bị đưa đến nhà giam đáng sợ như thế này, nàng vẫn có thể nhẫn nại được, quả thật là thú vị, vô cùng thú vị. Tiêu Quan Tuyết không thể phủ nhận, nàng là một nữ nhân rất khác biệt, hắn dường như rất mê muội, lưu luyến làn da mềm mại chân bóng của nàng. Rõ ràng rất hận ta, nhưng còn có thể duy trì bình tĩnh như vậy, khí phách không tầm thường, nhẫn nại không tầm thường. Giang Tiểu Lâu, biết rõ đấu không lại ta, tiếp theo đây ngươi sẽ làm sao để chờ mình? Hầu gia đang sợ ta. Sợ, đời này Tiêu Quan Tuyết không biết sợ là gì. Hắn độc ác tàn nhẫn, không ai dám tới gần hắn. Tất cả những kẻ dám phản kháng hắn đều chỉ có một con đường chết. Hắn không cần người thân, không cần người yêu, càng không cần bằng hữu. Hắn không có tình cảm nên không hề có nhược điểm. Nữ tử trước mắt này lại dám nói hắn sợ nàng sao? Ha, nàng cái gì cũng dám nói. Đúng là chuyện cười lớn nhất thiên hạ. Bây giờ ngươi muốn dùng cách khích tướng để bảo vệ mạng mình hay sao? Trong lòng Giang Tiểu Lâu xẹt qua một tia lạnh lẽo. Hầu gia biết ta dùng cách khích tướng, cho nên không chịu mắc lừa. Không sai, nàng đang dùng kế khích tướng. Nàng nắm trúng được tâm tư buồn chán của hắn, chắc chắn hắn sẽ tiếp tục chơi. Tiêu Quan Tuyết thích người thông minh, càng thích những người lâm vào hiểm cảnh mà vẫn giữ được lý trí.
nắm bắt được thời cơ tìm cách bò lên trên. Quả nhiên Giang Tiểu Lâu không phụ kỳ vọng của hắn. Thần sắc Giang Tiểu Lâu vẫn ung dung, nhưng trong đáy lòng lại đang tính toán tâm tư của Tiêu Quan Tuyết hết lần này đến lần khác. Hắn là kẻ tàn nhẫn có tiếng, hỉ nộ vô thường, tuyệt đối không phải kẻ dễ gần. Nhưng người như vậy cũng không phải không có nhược điểm. Bên ngoài hắn không sợ gì hết, trên thực tế hắn sợ cuộc sống tẻ nhạt. Chỉ cần để hắn gặp được người thú vị, hắn nhất định phải đem thú vị đó biến thành vô vị. Chỉ cần nàng mở miệng xin tha, ngay lập tức sẽ trở nên vô vị. Như vậy nàng mới thật sự cận kề cái chết. Huống chi, Lương Khánh cho rằng Tiêu Quan Tuyết có tâm tư khác đối với nàng, cho nên không dám nổi lên sát tâm. Tử Y Hầu quyền thế ngập trời này vừa vặn được nàng đem ra làm lá chắn. Cơ hội tốt như vậy đưa đến cửa, sao nàng lại chịu bỏ qua? Ta có đánh cược với bằng hữu, nếu ngươi có thể thoát được, ta sẽ buông tha ngươi, nếu không thì băm thay ngàn mảnh. Hầu gia cực ta thắng hay thua? Đôi mắt nàng trong suốt như nước. Sau này ngươi sẽ biết, trong nụ cười có một loại ngông cuồng khó tả. Thu Hà đã được truyền đi, khả năng cao đã bị diệt khẩu. Tiêu Quan Tuyết cũng không sợ Giang Tiểu Lâu chạy trốn, song sát nhà lao vô cùng vững chắc, khắp nơi đều có người canh giữ. Nếu nàng là một nam nhân, nhất định sẽ có cách thoát ra ngoài, nhưng nàng chỉ là một nữ nhân yếu ớt, nàng cũng không có 10 năm hay 20 năm để đợi, nàng chỉ có 10 ngày. 10 ngày là một cuộc đánh cược, tiền đặt cược chính là tính mạng của nàng. Bệnh đến giai đoạn cuối, có khi lại là một cơ hội, bệnh tình quá nặng thì phải rời sang một phòng giam khác, ít nhất nàng có thể tìm được thời cơ có lợi hơn. Từ hôm đó, Giang Tiểu Lâu chỉ nằm trên ván giường mỏng manh, không nói một lời. Dù cho Tư Tốt kêu đến khàn cả cổ, nàng cũng không phản ứng. Nàng nằm trên giường phảng phất như một người đã chết. Tư Tốt lặng lẽ đến gần. Đại nhân, những vết thương cũ trên người đều bị nứt ra. Không ít chỗ bắt đầu sưng phù. Nếu tiếp tục như vậy, có thể sẽ chết. Nghiêm Phượng Nhã tàn bạo trừng mắt nhìn Tư Tốt. Bất đắc dĩ hắn phải cho mời đại phu. Phó Chiêu Tuyên được mời đến lần này, y thuật vô cùng cao minh, là đại phu chuyên khám bệnh cho Lương Khánh. Phó đại phu không chỉ có y thuật tổ truyền, ngoại hình lại vô cùng tuấn mỹ. Phó Chiêu Tuyên nhìn thấy người nằm trên giường mà sững sờ, hắn nghĩ sẽ nhìn thấy một người mặt mày dữ tợn, lại không nghĩ rằng Giang Tiểu Lâu thân hình gầy yếu, dung nhan thanh lệ. Lương Khánh nhẹ giọng giao phó: "Phó đại phu, nữ tử này dung mạo xinh đẹp, nhưng ta lại không phải người tốt. Giỏi nhất là dùng gương mặt đẹp đẽ của mình mê hoặc nam nhân, có rất nhiều người đã bị mê hoặc, có thể sẽ dùng những chiêu thức đê tiện quyến rũ ngươi. Ngươi phải cẩn thận, nếu không ngươi cũng sẽ giống như người khác, chết trong tay Phó Chiêu Thiên nhíu mày, hắn là đại phu, học y để cứu người, nhưng các cô nương trẻ tuổi lại nhìn trúng dung mạo của hắn, dùng mọi cách đẩy hắn vào con đường bất nghĩa. Chuyện ép hôn cũng không phải chỉ mới 1-2 lần, cho nên hắn rất căm ghét nữ nhân, đặc biệt là nữ nhân chót lưỡi đầu môi, tâm tình xấu xa. Là một nữ nhân ác độc, tuyệt đối đừng để vẻ ngoài của lừa dối, mặc kệ nói gì với ngươi, tuyệt đối đừng tin. Lương Khánh là một con cáo già, cố gắng chữa bệnh cho không thể để chết ở đây. Đúng rồi, trị liệu xong đừng quên kê thuốc cho ta, thuốc của ngươi rất công hiệu." Giang Tiểu Lâu chỉ cảm thấy buồn cười. Nghe đi, thế gian này đổi trắng thay đen, bất phân thị phi đến mức nào. Tần gia xảo trá hắn mặc kệ, Tử Y Hầu ích kỳ tàn nhẫn giết hại người khác, hắn cũng không quan tâm. Hắn đánh chết đại ca nàng, còn muốn ép nàng giao ra tài sản. Giống như đối với Tần gia, nàng cực kỳ căm hận Lương Khánh, bởi vì hắn là hung thủ giết chết đại ca, hắn chính là người đã vạch trần con người thật của nàng. Trong rất nhiều năm tháng trước, nàng vẫn sống như phụ thân mong muốn, là một tiểu thư khuê các tài hoa song tuyệt, là một người vợ hiền lương thục đức, nhưng thế giới này đã báo đáp nàng như thế nào? Nàng phải làm chút gì đó báo đáp Lương Khánh, ví dụ như xé rách trái tim của hắn, khiến hắn dãy dụ rên rỉ trong bùn nhão, vô số chủ ý điên cuồng va chạm trong đầu. Khi ngửi thấy mùi đàn hương nồng đậm trên người vị đại phu trẻ tuổi, nàng nhớ đến Lương Khánh vừa nói một câu rất quan trọng. Trong nháy mắt, nàng nghĩ ra một kế hoạch vô cùng thú vị.